Em ơi anh rất muốn qua, mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, dọn dàng trầu cao tới kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Động lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc gian lông bạc đầu. Trăm ngàn bể dâu kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên. Em ơi anh rất muốn qua, mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, dọn dàng trầu cao tới kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Động lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc gian lòng bạc đầu. Duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua, mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng trầu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua, mình cùng thưa với
với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phu thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua, mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phu thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Lướt qua ngày tháng mãi trôi theo hình dung kia, nụ cười xinh bờ môi cong dáng em yêu kiều, tròn bông hoa sắc này giữ mãi cho riêng mình em thôi. Lời yêu thương có đơn phương với em không? Trái tim này đã lỡ yêu em từ bao lâu? Người con gái dịu dàng như những cánh hoa hồng. Liệu rằng anh biết thì tình muốn nói nhớ em được không em? Chờ hỏi ông dẫu bao lâu cũng không sao. Mấy em ơi xinh đẹp tuyệt vời, muốn theo em đi đến chân trời. Lắng nghe tim bồi hồi ngày đêm nhớ thương em, đến nơi nào anh sẽ gặp nàng. Mấy em ơi xinh đẹp tuyệt vời, trái tim anh muốn nói bao lời. Giấc mơ kia nồng nàn cùng em mãi sánh ngôi, anh sẽ giữ mãi em không rời. Từ ngày anh gặp được em, mỹ nhân ở trên trần gian ngã ngủ, bao lầm than khốn khổ vì duyên tình tan đã cũ. Gặp nhau là thiên duyên, tiền định đã làm hai ta vấn vương. Nàng biết đàn, biết ca, biết lập tiếng ta chấn thương. Vì chót thương chót nhớ nên muốn theo nàng mãi về sau. Nụ cười cả ánh mắt khiến ta lại càng muốn kề nhau. Dẫu mai sau có vô ngàn mỹ nữ sắc hoa gọi mời, thì nàng ơi, ta sẽ luôn ở bên em trọn đời. Vì trái tim này đã lỡ yêu em từ bao lâu? Người con gái dịu dàng như những cánh hoa hồng. Liệu rằng anh biết thì tình muốn nói nhớ em được không em? Chờ hỏi anh dẫu bao lâu cũng không sao. Mấy em ơi xinh đẹp tuyệt vời, muốn theo em đi đến chân trời. Lắng nghe tim bồi hồi ngày đêm nhớ thương em, đến nơi nào anh sẽ gặp nàng. Mấy em ơi xinh đẹp tuyệt vời, trái tim anh muốn nói bao lời. Giấc mơ kia nồng nàn cùng em mãi sánh ngôi, anh sẽ giữ mãi em không rời. Tuyệt vời, muốn theo em đi đến chân trời. Lắng nghe tim bồi hồi ngày đêm nhớ thương em, đến nơi nào anh sẽ gặp nàng. Mấy em ơi xinh đẹp tuyệt vời, trái tim anh muốn nói.
say, nhưng nào say ánh mắt của em thu nhẹ bay, làm người ngất nhớ em đêm này. Ước gì hơn mong có em bên cạnh, cùng em đi đến hết những tháng ngày về sau. U tư một nhìn vừng mau, cùng anh đi đến mặt đầu. Mỗi sáng yên bình tôi thấy tim mình hạnh phúc biết bao. Đinh đinh dư đời sống xô, chẳng phải lo có anh rồi. Dù cho nước cháy đã mòn. Nắm tay em đi qua màn mưa, ở đâu anh cũng đón đưa. Cho dù thời gian già nữa, vẫn yêu em như ngày xưa. Lúa kia đã đỡ bóng, mẹ nói em đã tới tuổi lấy chồng. Để mà lòng trong bóng cưới luôn được không? Trong sắp sinh bên hồ nhà trai, đời nhà gái đưa em bước qua. Cha mẹ cùng nâng rượu vui, chúc cho ta duyên thành đôi. Bà con xa đều khen nâng đỡ, gái trai xinh đẹp đôi phu thế. Gái của Bến Tre có đi ngang xin anh hãy nhớ ghé về quê em rong dưa xanh bát ngát. Con gái Bến Tre dịu dàng lại chất phác, phải yêu nhau rồi thưa ba má mình cưới luôn. Lời em nói đâu phải là nói suông, cưới em rồi chắc chắn anh không khổ. Xin cho anh một thằng cô tí đầu lòng, anh không lỗ thôi, anh đừng có nói sai dòng. Chỉ cần bằng lòng mình cùng nhau bắt cạn biển đông. Thương anh rồi một lòng em không đổi, nguyện bên anh không xa. Kính thưa toàn thể tất cả quý vị quan khách kính mến, xin được tham quan chào đón toàn thể tất cả quý vị quan khách đã đến chung vui cũng như tham dự chúc mừng buổi lễ yêu quý hôm nay, để cùng thay lời chúc cho Bảo Ngọc và Ngọc Sơn được nên duyên hạnh phúc. Đầu tiên xin được thay mặt cho phía gia đình của họ nhà gái chúng tôi cũng như những người thực hiện chương trình, giây phút đầu tiên này huy chương gửi đến tất cả quý vị các bạn trong buổi lễ yêu quý sáng nay lời cảm ơn chân thành, lời chúc sức khỏe và lời cảm ơn đồng nghiệp nhé. Và một lần nữa, Huyên Trương cũng không quên chân thành cảm ơn tình cảm nồng ấm của tất cả quý vị quan khách rất nhiều. Kính thưa tất cả quý vị quan khách kính mến, phải chăng tình yêu là tất cả? Tình yêu đã kết nối hai trái tim là một. Và chân lý cuối cùng trên cõi đời vẫn là tình yêu. Vâng, và khi nhắc đến tình yêu vẫn là đề tài muôn thuở, luôn đem đến cho mọi người chúng ta muôn vàn màu sắc cũng như hương vị trong cuộc sống. Với tình yêu không gì đẹp và hạnh phúc bằng tình yêu đôi lứa, tình yêu thương vợ chồng. Và bây giờ Huyên Trương thân mời tất cả quý vị hãy cùng hướng mắt về sân khấu cũng như thưởng thức những hương vị ngọt ngào của tình yêu qua ca khúc Ánh Nắng của anh. Xin mời. Yeah.
là vòng tay ấm em sẽ luôn là người yêu em cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe nhìn mai, lắng nghe từng lời này muốn nói. Vì em luôn đẹp nhớ khi em cười, vì em luôn đang trong xa lời. Vâng, và thưa tất cả quý vị, một tràng pháo tay cho chú trẻ Ngọc Sơn với Ánh Nắng Của Anh. Thank you. Và kính thưa tất cả quý vị quan khách kính mến, cùng với ca khúc Ánh Nắng Của Anh mà Ngọc Sơn cũng đã đưa cô dâu Bảo Ngọc về với bến Diên Linh, một lần nữa happy wedding, chúc mừng cho cô dâu chú rể được nên duyên hạnh phúc. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị quan khách kính mến, qua buổi lễ du quy sáng nay cho phép minh chương một lần nữa cũng không quên sẽ được cảm ơn cô dâu và chú rể, xin được cảm ơn các bạn chúng ta đã và đang viết tiếp nên câu chuyện tình yêu hôn nhân gia đình không chỉ hôm nay mà cho cả tương lai. Một lần nữa xin được chúc mừng cho cô dâu và chú rể. Và kính thưa tất cả quý vị quan khách kính mến, trong buổi lễ chung quy sáng nay có một điều ước lớn lao mà Nguyễn Chư không thể nào không nhắc đến, đó chính là các đấng sinh thành của cô dâu. Dẫu biết rằng việc gả chồng là trách nhiệm, là bổn phận của cha mẹ dành cho con, tuy nhiên đây là món quà giá trị và đặc biệt nhất trong cuộc sống mà cha mẹ dành tặng cho con bằng cả tấm lòng yêu thương vô bờ bến. Vì thế trong giây phút trang trọng và vinh dự này, Nguyễn Chư thân mời toàn thể tất cả quý vị quan khách hướng mắt về lễ đài sân khấu để cùng chào đón cũng như tôn vinh hai đấng sinh thành của cô dâu. Cho phép Nguyễn Chư trân trọng kính mời ông Nguyễn Thanh Hoài và bà Trần Thị Bảy, chính là hai đấng sinh thành của cô dâu, tiến về lễ đài sân khấu. Và chân trời gì nữa, một tràng pháo tay chúc mừng từ phía gia đình họ nhà gái chúng ta. Một lần nữa chân thành cảm ơn tình cảm đầm ấm của quý vị đã dành cho phía gia đình họ nhà gái chúng tôi. Và trên lễ đài sân khấu giờ đây chính là đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi, hai đấng sinh thành của cô dâu, đặc biệt đôi phu thê cũng đã hiện diện. Giây phút đầu tiên và trang trọng này, Nguyễn Chư cùng với gia đình hạnh phúc nhà gái chúng tôi xin được cúi chào ra mắt tất cả quý vị các bạn trong buổi lễ du quy sáng nay. Một lần nữa cảm ơn tất cả quý vị quan khách rất nhiều. Qua buổi lễ ngày hôm nay, Nguyên Chương cũng đang nhận thấy sự hiện diện đông đủ của tất cả quý vị đã nói lên tình cảm của quý vị dành cho phía gia đình của họ nhà gái chúng tôi, cũng như thay lời chúc cho cô dâu và chú rể trong ngày du quy hôm nay. Với tiệc rượu đông đầy tình cảm như thế này, Nguyên Chương nghĩ rằng đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi đó chính là thân sinh của cô dâu, sẽ thay mặt cho phía gia đình họ nhà gái có đôi lời cảm tạ đến tất cả quý vị quan khách. Cho phép Nguyên Chương trân trọng kính mời thân sinh của cô dâu ông Nguyễn Thanh Quang tiến lên phía trước một bước sẽ có đôi lời cảm ơn tất cả quý vị. Vâng, xin mời ông. Kính thưa ông bà cô bác hai họ, kính thưa quý vị quan khách, hôm nay ngày 20 tháng chạp âm lịch, gia đình chúng tôi có tổ chức lễ du quy cho con gái. Thì thay mặt gia đình tôi chân thành là cảm ơn bà con hai họ, quý vị quan khách đã dành thời gian đến dự bữa tiệc để chúc mừng cho gia đình nhân dịp năm mới. Thì cũng chúc quý vị quan khách và bà con hai họ sang năm mới an khang và hạnh phúc. Xin trân trọng cảm ơn, xin chào. Và thưa tất cả quý vị, đó là những lời đáp tạ tận chân tình và tạo cảm xúc tận đáy lòng mà phía đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi muốn gửi gắm đến tất cả quý vị quan khách. Và cũng không ai và cũng ai xa lạ đâu, đó chính là thân sinh của cô dâu đây ạ. Một lần nữa chân thành cảm ơn tất cả quý vị quan khách rất nhiều, và quý chương của cô Gân chân thành cảm ơn bác trai nhé. Và kính thưa tất cả quý vị quan khách kính mến, đã nói đã đến đây trong buổi lễ du quyên này, đặc biệt tại trong buổi tiệc rượu thiên tân cho ngày nữa, một lần nữa thân mời toàn thể tất cả quý vị chúng ta rót đầy ly uống cạn ly để chi để cùng chúc mừng cho cô dâu và chú rể đi trên con đường tình yêu hôn nhân phía trước, và hơn thế nữa để cùng chúc mừng cho phía gia đình của họ nhà gái chúng tôi kết nối một thành viên mới, đó chính là chú rể Ngọc Sơn. Và bây giờ viên chương bạc phép đếm 1, 2, 3 thân mời tất cả quý vị các bạn trong buổi lễ ngày hôm nay hãy nâng cao ly uống cạn ly với một tiếng vô thật lớn và đồng nhiệt khi nào bắt đầu 1, 2, 3. Một lần nữa chân thành cảm ơn tất cả quý vị dành cho phía gia đình của chúng tôi. Xin chúc mừng cho cô dâu và chú rể một lần nữa. Và cũng không quên chúc mừng cho phía gia đình nhà họ nhà gái chúng ta có một thành viên mới, đó chính là chú rể nhé. Nói chứ thật sự nhau hàng vui hôm nay là chú rể là thành viên mới thôi, giờ mình làm thế nào cho ấn tượng để cho tất cả quý vị quan khách ở đây là tin chắc rằng là một thành viên mới, có thể nói là y như là một chàng dễ thảo vậy đó. Thế thì bây giờ chẳng chờ gì nữa, thân mời chú rể tiến về phía mẹ của cô dâu, nắm tay mẹ của cô dâu, bước xuất bật tâm tắc để mẹ cô dâu trở về bằng tiền an tỏ được không ạ? Xin mời chú rể.
đó là tình cảm mà chú Nhị dành cho phía gia đình của hội nhà gái chúng tôi. Và tiếp đến thân mời chú Nhị tiếp theo, đó là ba vợ đâu ạ? Thân mời ạ. Xin cảm ơn chú Nhị rất là nhiều và xin mời chú vị hãy trở về giữa đài trung tâm sân khấu để cùng Nguyên Chương hàn huyên với Đô Phương Tây một lần nữa. Vâng, và bây giờ Nguyên Chương nghĩ rằng từ lúc đầu tới bây giờ Nguyên Chương chưa nhận thấy là hai bạn nắm tay nhau. Thôi bây giờ nắm tay nhau nhé. Trong các nguyên tắc hôn nhân là như thế này, đã gọi là nắm tay nhau rồi không được buồn bỏ nhau nhé. Một lần nữa Nguyên Chương cũng xin gửi đến cô dâu và chú chị một điều đó. Bởi thế là nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu đi hết quãng đường đời. Chú rể Ngọc Sơn có hứa không nào? Hứa. Còn và con dâu nè, Bảo Ngọc có hứa không nào? Đã hứa cho tất cả quý vị quan khách kính mến một nụ cười rất tươi và viên mãn, gặp tràn niềm hạnh phúc trên đôi môi của cô dâu và chú rể. Còn quý vị quan khách thế nào? Thôi thì dành một tràng pháo tay hoan hỷ để song hỷ cho tình yêu bền bỉ được không ạ? Thank you. Và ngay bây giờ Nguyên Chương xin gửi cô dâu và chú rể trở về với vòng tay yêu thương của gia đình cũng như tất cả quý vị và người thân trong buổi tiệc ngày hôm nay. Một lần nữa chân thành cảm ơn cô dâu và chú rể. Thank you. Tay em đi qua màn mưa, ở đâu anh cũng đón đưa, cho dù thời gian già nữa.
khổ vợ mà chẳng đứng khói qua chầu đắp vợ đắp chứ sẽ có một ngày đơn ngoài thành xa để thăm thăm đồng chúa sâu thăm rạc rạc ngường cao trong mơ lao xưa đã em tư vương cầu nghiêng nắng hàng cao sẵn sàng sao bên mình dạng thiết lê bên con mai ngày xuân nắng hạ cùng em mặn mà sẽ có một ngày nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em. Tụi bay với gió gọi tên nhau dù có nơi phương xa nào anh vẫn tin rằng tình đôi ta sẽ luôn bền lâu hạnh phúc là ở cạnh nhau suốt kiếp vượt qua bao buồn lo hiểm nghi gian khó tránh sáng giàu chỉ cần ta có nhau suốt đời dù là khoảng cách có xa hay gần cao biển lớn sông dài thì tình anh đây nguyện mãi yêu sẽ không phụ lòng tình yêu đủ lớn để lo cho em gió mưa vẫn sẽ có anh luôn ở bên cạnh dành cả thanh xuân để yêu mình em có bàn tay chở che và ôm lấy em mỗi khi đau về hỏi em rằng một ngày không anh em có nhớ trên đời một ngàn chim hàng để thành điều ước anh ước đôi ta sẽ như cánh lá không lìa nhau nhìn cái chim tụi tụi bay với gió gọi tên nhau dù có nơi phương xa nào anh vẫn tin rằng tình đôi ta sẽ luôn bền lâu hạnh phúc là ở cạnh nhau suốt kiếp vượt qua bao buồn lo hiểm nghi gian khó you
chỉ còn cầm lấy đường về phủ lối là ánh sương mai, ta cùng thức dậy đón nắng vương vai. Thuyền ta trên sông dài, ngày tháng trong gai ta không ngại, tình duyên không lỡ không mờ phai, hẹn thề son sắt một bờ vai. Chân trời mà ta bước tới hữu duyên thiên ý đã nắm trong tay, tình giấc chim bao chân rượu tình nồng ta sẽ uống mãi mà vẫn không say. Thương anh bụi đời phong phương ngày đêm suy tư khắc khỏi, phận nữ nhi đem lòng thương mến thì nguyện một đời nhất mãi. Sông gió thì có là bao, quan trọng là khó, liệu có cùng nhau đâu cần xuân đó phải có lầu cao, ta chỉ cần sống mà ngẩng đầu cao. Ta như cành hoa khoe sắc không anh bỗng hóa hồng phai, ngày có anh là ngày nắng đẹp nhân sang thành phố bồng lai. Ta như cành hoa khoe sắc không anh bỗng hóa hồng phai, ngày có nhau sẽ là ngày nắng đẹp ta cùng đến chốn bồng lai. Tiếng chim trùng tung bay với gió gọi tên nhau, dù có nơi phương xa nào anh vẫn tin rằng tình đôi ta sẽ luôn bền lâu. Hạnh phúc là ở cạnh nhau suốt kiếp, vượt qua bao buồn lo hiểm nghi gian khó tránh sáng dần. Chỉ cần ta có nhau suốt đời. Cái chim trời tung bay với gió gọi tên nhau, dù có nơi phương xa nào anh vẫn tin rằng tình đôi ta sẽ luôn bền lâu. Hạnh phúc là ở cạnh nhau suốt kiếp, vượt qua bao buồn lo hiểm nghi gian khó tránh sáng dần. Chỉ cần ta có nhau suốt đời. Yeah.
phút này. Ánh mắt ấy lung linh, ly rượu mừng ngay hạnh phúc. Cười lên đi cô gái, là em chưa ai. Ngài chỉ lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng, đẹp như một ánh trăng. Đối với anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mới sớm mai. Nụ hôn anh êm ái, sẽ đánh thức em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thấy vui. Anh hứa trọn đời ở bên anh nhé. Oh,
khép đôi mi cùng mơ sương, đôi khi mơ cùng mơ giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Vẫn ánh mắt này sáng long lanh, như trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dưới gốc cây trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Ta giờ đây chung trên mây, ta cùng đón tương lai. Ta cầm tay, ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó, dù mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là chiếc xe nắng lay. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau. Alo em ơi, anh đang lấy xe chuẩn bị ra về. Mười tờ mềm mỏi sau lưng muốn kể về em ngày dài ghê. Công trường nắng gió bước bộ làm anh mỏi như cả đôi vai. Những chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Này anh, hôm nay anh có thể về về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chờ cơm. Em ơi hôm nay anh về muộn đang vội đến phòng thu. Bản tin thời sự và mixtape vẫn còn đang ngơ ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoát hò chẳng cùng em được chuyện gần xa. Nhưng ngày nào viết câu hát về người ta tưởng hơi bao đầu. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì như tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì như tối em thức muốn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bài này anh xin viết tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. I'm so happy, I'm feeling good. You ready? Are you ready? Celebration. Xung quanh anh một ngày mới như đang trôi nhanh, trong lòng bao ngỡ ngàng muộn về, một niềm vui cứ đang ùa về, một gọi vốn cho em thân yêu, từng ngày qua trong anh cô lưu, anh chờ mong ngày ta thành đôi từ lâu lắm rồi. Anh thân yêu dễ thương người mà em bao đêm vẫn vương, anh nhìn xem kia trên phố phường mọi người đang ngạc nhiên rất lạ thường, nào hãy nhanh chân lên anh, một ngày nắng mới đang trong xanh. Chỉ có anh và em tay cầm tay đi trong mê say. Ngày hôm nay thật vui bên cạnh em giờ đây có anh rồi. Nhìn em xinh đẹp như muôn ngàn hoa thơm ngát hương bay. Và anh trông đẹp hơn khi nhìn anh đang rất tươi cười. Vì em chính là cô dâu hiền ngoan cho anh thêm yêu. Còn anh chính là chú rể của em đẹp nhất trên đời. Và xung quanh thật đông bạn bè thân chúc phúc đôi ta. Nào hãy thắp lên ta. Hôm nay xung quanh anh một ngày mới như đang trôi mây, trong lòng bao ngỡ ngàng muộn về, một niềm vui cứ đang ùa về, một gọi vốn cho em thân yêu, từng ngày qua trong anh cô lưu. Anh chờ mong ngày ta thành đôi từ lâu lắm rồi. Anh thân yêu dễ thương người mà em bao đêm vẫn vương. Anh nhìn xem kia trên phố phường. Wow.
chân thế không làm em quấy chớ. Khi em chẳng còn như ngày xưa ấy, thì anh mong em đi em sẽ được như tháng còn, giống như em đã từng đêm ước mơ. Rồi tôi sẽ gieo lên em một em quấy chớ lại bên em. Oh,
hơn cả đất, xinh hơn cả trời. Anh yêu em như thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây. Rộng hơn cả đất, xinh hơn cả trời. Anh yêu em như thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây. Trong anh bây giờ có lẽ.